Thì ra tương tư là thế này. 24/7 nghĩ đến em, nghĩ đến em. Thả mây trôi qua từng kẽ tay, cho làn khói này khẽ bay, chìm sâu vào giai điệu êm ái. Yêu rồi, thương rồi, mê rồi, sao chẳng nói ra. Từng lời hát em viết tặng anh, rồi bay về đâu xa. Sao băng trôi qua tình ta bao là chiếc hôn hồng. Để rồi mai ngồi đây tàn thuốc nhìn ta mà ngóng trông. Thích rồi, yêu rồi, mỗi tội là anh không nói. Rất muốn em là bạn riêng mình nhưng mà anh lại sợ không nổi. Cho dù tim anh không đổi thì em vẫn thương người ta hơn. Mặc kệ cho khóe mắt ướt, cho môi kia giờ đã sờn. Trái tim anh hỏng lâu rồi, dù có vỡ nữa cũng không sao. Điện thoại là lóc trên bàn, bỗng hiện lên vài dòng thông báo. Vẫn như mọi ngày thôi, em rủ mình đi cà phê. Lòng anh chợt bồi hồi, hóa ra tình yêu là thế. Đời vốn là hơi khó, em bây giờ như hoa có chủ. Gửi lời vào nơi gió, đêm nay anh hơi có ngủ. Tâm hồn bỏ mặc cây bút, trời Hà Nội mưa ngâu lâu tạnh. Đôi mắt vẫn lờ phơi chút, chỉ chờ một dấu màu xanh. Yêu rồi, thương rồi, mê rồi, sao chẳng nói ra. Từng lời hát em viết tặng anh, giờ bay về đâu xa. Sao băng trôi qua tình ta bao là chiếc hôn hồng. Để rồi mai ngồi đây tàn thuốc nhìn ta mà ngóng.